Nay là đưa tôi trồng nay đã được 2 tháng rưỡi. Đấy, con thấy đủ chưa? Nhưng mà bà con thưởng thức được thôi nha, đến ngày thu hoạch nha. Xin chào các bạn nha, nay làm video trồng dưa hấu nha. Bắt đầu bỏ đất. Chúng ta dùng là phải đất chứ còn đất gì nữa. Có ngôi rồi để một phần nữa. Cái này chúng ta phải dùng đất tơi xốp để trồng cây mới nhanh lên. Chưa cần đến một xe đất dù là trồng đã có dưa này, cần đấy đất đây là mỗi vùng là mỗi quả. Hết mà xe rồi đất mà mọi người thấy đẳng cấp không? Sau khi tôi trồng bầu đây, giờ tôi đưa vào để trồng vào chai này. Trồng xong người ta bắt đầu tưới nước cây nha. Con chờ sau 2 tháng quay lại ngoài chúng tôi nha. Chào bà con nha. Nay đến ngày đã ngắt cánh cho nó đĩa này, rồi chờ ngày thu hoạch này. Chào bà con là nay là mấy nhánh người ta ngắt để lại 2 nhánh thôi nha. Giờ này đã là 20 ngày nhé, mình đã lên 4 nhánh rồi, người ta ngắt đi 2 nhánh, để lại 2 nhánh. Đấy, sau khi ta ngắt thì ta để lại 1, 2, ta đếm từ dưới gốc lên này, 1 này, 2 này, đấy, ta ngắt đây để cây nó tập trung lên nhánh cho nó khỏe. Nha, ta ngắt này ta đếm là 1 này, 2 này, 2 nhánh ta ngắt nha. Cây nào cũng thế hết, cây nào cũng 1 này, 2 đi đây, ta ngắt. Đấy.
Đây là ra hai nhánh này. Đến đây này, đến đây này. Đây. Ngắt thì sao cho nó lên cái mầm này là nó khỏe. Rồi, ok rồi tôi đếm hai nhánh này là ta ngắt nha. Đấy, 1 này, 2 này. Đấy. Ngắt bây giờ sau nó có nhánh là nó khỏe. Ngày nào cũng thế hết. Hai nhánh. Ngoài là cái nhánh. Đây. 1 này, 2 này. Đó. Hai nhánh này, cây này nó khỏe này. Đấy. Đấy. Rồi, tiếp. Hai nhánh. Hai nhánh. Nhớ ngắt hai nhánh chúng tôi nha. Rồi để cái nhánh này nó mọc lên là chờ kết quả sau thu hoạch nha. Đấy, các bạn mới ngắt giúp tôi. Đây ngọn này mà tôi ngắt này là các bạn phải ngắt đúng ngày 20 ngày các bạn ngắt này và chờ kết quả sau thu hoạch này. Chúc các bạn thành công nha. Xin chào bà con nha. Tôi làm hệ thống dàn dưa hấu này. Đấy, nó có 20 đến 25 ngày mà đã là có quả này. Đấy, bà con thấy không? Đấy. Đây. Leo lên cái dàn này, đây quả này. Đấy, quả này. Yeah. Đây là tôi đã làm xong dàn này, dàn từ dưới leo lên này. Đấy, khi nào lên đến đây là quả là kết thúc. Đấy, bà con đón xem dàn dưa hấu nha. Đây có 3 quả già sớm này. Đấy, bà con thấy không? Đây, quả giá này 3 ngày nữa là to bằng này. Đây là bà con nhớ làm chiêu và làm giống tôi nha. Dàn đơn sơ và ở 20 đến 25 ngày nữa là thu hoạch quả này là đã thu hoạch được. Cái này mới có ngày đầu mà nó đã bằng này. 20 ngày nữa thì nó phải bằng 2 cân, 2-3 cân đây. Đấy, con thấy quá đẹp chưa? Đấy, con này 25 ngày nữa và con hẹn bà con 25 ngày nữa là thu hoạch nhé. Đấy, xin chào, hẹn gặp lại. Chào bà con nhé, nay cũng vẫn dưa nhé. Dưa ta thủ phấn vào tầm 7 đến 8 9 giờ, là từ 7 đến 9 giờ là ta thủ phấn cho hoa nha. Chấm một quả này nha. Đó. Chấm họ được cái họ được này, cái ôm chắc với nhau là ở đâu. Rồi đến khi là gốc nó khô nhưng mà nó không chết đâu, có khi chơi không là làm bón cho cây. Xin chào bà con nhé, bà con nha. Dưa này là nó trồng được hơn 1 tháng rồi này. 10 ngày nữa là ta thu hoạch bà con nhé. Đấy, bà con chờ đợi tiếp theo.
Đây đấy, nó cùng một lứa cả, cây từ 1 đến 2 quả cùng một lứa hết. À, toàn bộ nó có như thế này hết. Sau 10 ngày nữa nó sẽ dài xuống cái này, dài gấp 3 lần cái này. Đấy, quả đấy, bà con nhìn thấy đẹp chưa? Đấy, đây. Quả nào cũng dùng Omo hết. Ở đây là tôi không mở nữa, mở nãy đây bà con trông thấy là biết đưa tôi làm rồi nha. Chờ ngày thu hoạch nhé. Hẹn là bà con gặp lại ngày bà con trở lại vườn dưa của tôi nhé. Xin chào nha. Đây là dưa tôi trồng ra đã được 2 tháng rưỡi, là đã đến ngày thu hoạch. Mời bà con khán giả xem ngày tôi thu hoạch nha. Đây bà con thấy vì sao tôi để cho cây nó héo không? Đến ngày thu hoạch là đất sẽ khô trắng này. Đấy. Còn cây là đất phải khô trắng nha. Cây là phải héo thì sau là có ăn mới ngon, nhiều nước và đũa. Đây, các bà con khán giả nhớ nha, là trong vòng 3 ngày chuẩn bị thu hoạch ấy, là bà con không được tưới nước để cho cây nó héo đi, ta thu hoạch là mới đạt được hiệu quả cao. Bốn cây này, bà con thấy chưa? Dưa này thao đũa nha. Bà con nhớ là để 3 ngày mới thu hoạch. Đây thu hoạch xong rồi nhé, giờ tôi đổ cho bà con xem nhé. Đây. Đấy, bà con thấy đủ chưa? Nhưng mà bà con thưởng thức được rồi nha, đến ngày thu hoạch nha. Chúc bà con thành công nha, like tôi nha.
Đấy, bà con thấy coi như là trồng có một tí đất đây này, nên quả nó bé này, dù ngon hay không ngon thì cũng là dưa nhà trồng, không thuốc sâu, không phân, không chua, không, chỉ có đất. Đấy, bà con chỉ có việc coi như là ăn không lo nhé. Tí đất này nha, cho làm ra là một thúng dưa. Mỗi cây mỗi quả, tôi mà lấy cây 2 quả là có thể là thu hoạch thêm, nhưng mà quả bé. Đấy, chúc bà con ăn ngon nha.